Sau khi mình qua nhân nghĩa đường rồi, 6 năm kinh nghiệm của mình á, trở về con số 0. Khi đó mọi người nghĩ mình chỉ là con gái thôi, không theo được lâu dài. Nhưng mà mình không có đáp trả. Mình dùng hành động để mình chứng minh điều đó. Xin chào, mình là Nguyễn Thị Tuyết Nhi, là vận động viên của Lưng Sư Rồng Nhân Nghĩa Đường và đội tuyển Thành phố Hồ Chí Minh. Mình bắt đầu múa lân vào năm 2018 và có dịp trung thu đó mình bắt gặp một chiếc xe tải có một cái đoàn lân ở trên đó. Khi đó mình nghe tiếng trống rất là hào hùng luôn, lúc là tim mình đập rất là mạnh luôn. Cùng khoảng thời gian đó mẹ mình gửi mình vô một cái trường nội trú ở dưới Đồng Nai. Tình cờ luôn là trong trường có đoàn lân, xong rồi mình xin phép sư phụ để mình gia nhập vô đoàn. Tuy nhiên thì chịu khó học hỏi, vừa học võ thuật bên võ đường với lại thêm Lưng Sư Rồng. Ngày xưa cũng có khoảng tầm 10 mấy 20 người là nữ á, thì thấy Duyên Nhi là có năng khiếu về múa lân, múa rất là thuận với lại đi động tác rất là thần thái. Múa lân thì sẽ rơi vào dịp Tết nè, Trung thu nè, các ngày lễ lớn. Mọi người nghĩ múa lân á chỉ là chồng đội lân vô xong rồi múa may vậy là xong kiếm tiền. Nhưng mà thực tế thì không có phải như vậy. Bộ môn này là một bộ môn nghệ thuật mang giá trị tinh thần rất là lớn cho mọi người. Nếu mà mình là người biểu diễn á thì mình phải diễn sao mà người với lân hòa vô là một với nhau luôn. Mình phải lắc cho đúng nhịp, với lại là cái cách mà chớp mắt nè, cái cách mà nó ăn nữa, nhìn cho nó sinh động và thần thái. Mình phải có trách nhiệm cho cái bài diễn của mình nữa để mà khán giả họ thấy xứng đáng. Sau 6 năm múa lân, mình không những là đứng ở trong vai trò chính mà mình còn dẫn dắt các bạn mới, đặc biệt là những bạn nữ. Sau đó mình lên Sài Gòn để mình đi học, song song theo đó thì mình gia nhập chi nhánh chính của đoàn. Tuy nhiên đoàn mình gặp phải cái vấn đề đó chính là cái tiếng ồn á, tiếng trống vang rất là lớn, ảnh hưởng tới những hàng xóm xung quanh, cho nên là mình với các anh cũng không được tập luôn. Khi mà không có múa lân nữa, mình lấp đầy khoảng thời gian trống đó, mình đi học đầy đủ. Mình tham gia tất cả các hoạt động ngoại khóa của trường. Mình còn đi làm thêm để mà mình chi trả chi phí cho bản thân mình. Mọi người cứ nghĩ là cái điều đó là cái điều bình thường, nhưng mà sau bên trong bản thân mình á thì mình cảm thấy rất là lạc lõng. Mình nhớ lúc đó là có một người bạn bên Nhân Nghĩa Đường biết đến mình, hỏi mình có muốn qua Nhân Nghĩa Đường hay không. Lúc đó mình đang rất là đam mê thì mình cũng đồng ý mình qua luôn. Khi mà mình bước chân vô Nhân Nghĩa Đường, một cái đoàn lớn, thì mình nhận ra rằng là cái môi trường nó rất là khác. Tập luyện cường độ, rồi lân, nhạc cụ nữa, rất là khác luôn. Mình cảm thấy mình phải trở về con số 0 để mình học lại từ đầu. Học mã bộ, mã tấn nè, đứng tới khi nào mà mình cảm thấy mỏi ơi là mỏi luôn. Với lại là người ta có gạt nhờ mình á thì mình không có dễ bị té. Sau khi mà mình học võ xong thì mình bắt đầu mình chuyển qua học nhạc cụ là trống, xả, lố. Với mình thì Nhi rất là hiền, rất là hòa đồng. Trong những buổi tập Nhi rất là siêng. Có khi anh em tập xong rồi Nhi vẫn tập một mình, siêng lắm. Anh em trong đoàn rất là thương mến Nhi, muốn Nhi phát triển thêm. Sau 1 tháng mình chăm chỉ và cố gắng tập luyện thì mình đã được chọn làm đánh xả chính và để tham gia cuộc thi giải Đỗ Công Tường. Cái cường độ tập rất là cao, cứ sáng chiều tối tập, sáng chiều tối tập. Mình thấy rất là căng thẳng luôn, bởi vì mỗi người mỗi ý á, không có khớp với nhau. Khi đó mình chỉ là người mới thôi, mình cũng không dám lên ý kiến gì hết. Điều khiến mình ngợp nhất á, là mình là bạn nữ duy nhất ở trong đoàn với hơn 100 người. Ở Nhân Nghĩa Đường thì cũng có các bạn nữ khác xin vào, nhưng mà vì cái cường độ tập rất là lớn cho nên là các bạn cũng rời đi ngay sau đó luôn. Chính vì vậy thì mọi người nghi ngờ là mình sẽ không theo kịp. Khi mà mình tâm sự thì bạn bè gia đình mình nói là sao không lo học đi hay là kiếm việc gì đó làm mà cứ vô múa lân vậy, rồi nó có lo được cho tương lai cho mày không. Dần dần thì mình chỉ biết là giữ mọi thứ lại ở trong lòng thôi. Cái vòng lặp cứ tiếp tục diễn ra mà mình cứ tập đi tập lại hoài luôn mà vẫn chưa có được. Cái không khí nó rất là nặng nề luôn. Lúc đó mình suy nghĩ là mình có thực sự giỏi hay không, mình có làm được hay không, đồng đội của mình sẽ suy nghĩ sao về mình có tiếp tục đi theo cái con đường đam mê này của mình nữa hay không.
cô đơn hơn cả là không ai hiểu mình, kể cả gia đình mình hay là bạn bè mình không biết là tại sao mình lại thích múa lân tới như vậy. Khi mà mình ngồi một mình nhớ tới những cái tiếng trống múa lân mang niềm vui, niềm may mắn đến cho mọi người. Khi múa lân thì mình cảm thấy rất là trọn vẹn. Mình hiểu ra là nếu mà mình từ chọn bỏ cuộc thì mình sẽ không bao giờ mình sống trong được cái trọn vẹn mà mình muốn nữa. Lúc đó mình đã thay đổi là mình phải quyết tâm, mà là quyết tâm cho tới cùng luôn. Khi mà trống vang lên á, mình cảm thấy mình không còn là người mới nữa. Mình với đội mình với tiếng trống, con lân hòa là một. Khi mà trọng tài thông báo mà đoàn mình đạt được giải á, thì mình cảm thấy rất là vui và tự hào luôn. Đó là một lời khẳng định Nhi đã làm được và Nhi xứng đáng ở đây. Hiện tại là mình đã từng tham gia giải vô địch các đội mạnh, vô địch quốc gia với lại là đại hội thể thao. Mình với Nhi có kỷ niệm là đi nước ngoài thi đấu như Mã Lai, Hồng Kông, Indo, Macau. Những người mà được chọn đi nước ngoài phải có tài, có năng khiếu nên sư phụ mới chọn đi được. Nhưng ước mơ của mình không dừng lại ở những tấm huy chương. Mình muốn xây dựng một cái đoàn có thể tập cho các bạn nữ đam mê giống như mình. Mình đã từng đứng ở một vị trí cao nhất ở trong đoàn lân, nhưng mà mình đã chọn từ bỏ sự an toàn đó để mà mình gia nhập vô nhân nghệ đường. Ở một biển lớn, mình chấp nhận làm lại từ đầu. Nếu bạn đủ nghiêm túc, bạn sẽ tìm được vị trí của mình dù ở bất cứ đâu. Mình là Nguyễn Thị Tuyết Nhi và đó là cách mình vượt trên giới hạn.